Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh mà mình thấy rất là ngon mà còn dễ làm nữa. Tận dụng cái bánh mì mà ăn không hết á thì bỏ cũng phí, bây giờ kết hợp với đậu xanh để ra được món bánh ngon. Mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nè. Mình chuẩn bị ở đây là 100g đậu xanh ngâm nước cho nở mềm. Rồi các bạn cho thêm 300ml nước. Nấu lửa nhỏ nhỏ để cho phần đậu nó khô, nó cạn nước và nó chín. Ở đây là mình có một ổ bánh mì lớn nè, thì khoảng 3 cái ổ bánh mì nhỏ các bạn. Ổ bánh mì này là mình để được 1 ngày rồi, không ăn thì bỏ cũng phí nè. Bây giờ đem làm bánh kiểu này mình thấy ngon hơn bánh chuối luôn. Đậu xanh thì mình nấu chín rồi, mình để qua một bên nè. Tiếp theo là mình có nửa chén đường 150g, thêm chút muối, 1 chén bột năng 150g, cùng với 500ml nước cốt dừa cho nó béo ngon. Còn không thích nước cốt dừa thì các bạn thay sữa tươi không đường. Phần bánh mì thì mình sẽ xé ra nhỏ nhỏ. Bánh mì này là mình ở trong siêu thị bán thì mình thấy nó hơi cứng, nên là ăn nó cũng không ngon. Ăn liền thì nó nóng, nó mềm. Còn các bạn để qua ngày nó hơi cứng và hơi khô một chút xé nhỏ ra. Rồi sau đó mình sẽ cho hết cái phần nước cốt dừa vô. Nước cốt dừa thì các bạn dùng cho nó béo béo nha, ăn nó mới ngon. Giống như là mình làm bánh chuối nướng, nhưng mà hôm nay mình sẽ kết hợp với đậu xanh thì nó sẽ ra cái độ béo béo bùi bùi á. Cho hết vô rồi bây giờ các bạn bóp vô cho nó thấm nước cốt dừa thì bánh mì nó sẽ mềm. Trong bánh mì là nó có cái bột mì, thì mình làm thêm cái bánh này nó sẽ có cái độ xốp xốp kết hợp với bột năng để tạo cái độ dai cho bánh. Bóp chút xíu là mình thấy nó mềm và nó thấm nước cốt dừa rồi. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho hết một chén bột năng 150g vào trong cái thau luôn. Bột năng thì nó dai, bột mì ở trong bánh mì nó đã có men nở đó, nên là hấp lên cái bánh của mình nó sẽ mềm Cứ trộn đều lên cho cái phần bột này nó ngấm đều. Mình bóp cho bột nó quyện đều, nó không có bị ốc trâu nha. Rồi lần lượt thì mình cho muối vô. Tiếp theo là đường nè. Đậu xanh đã chín cũng cho vào luôn. Mình thấy nó hơi đặc nên thêm 100ml nước lọc nữa. Hồi nãy dùng là 500ml nước cốt dừa nên là nó hút hết trơn nước rồi. Cái bột của mình nó bị đặc quá. Cứ trộn đều lên nha. Nếu mà thấy có hơi khô thì các bạn cứ cho thêm chút nước không sao. Mình trộn xong thì cái hỗn hợp nó sẽ sệt sệt vậy nè. Nó đừng có quá đặc, đặc một chút nữa hấp lên nó khô cứng Còn nếu mà nó mềm quá thì cũng không ngon. Mình sẽ nướng bằng chảo ha. Chảo chống dính này mình bán. Em cái góc trái màn hình ở bên dưới có hiện lên cái giỏ hàng, bấm vào để xem, hoặc là xem cái đường link ở phần mô tả. Bơ thực vật mình cho vào trong chảo muỗng cà phê. Quét cái chảo rồi cái mình làm nóng chảo luôn nha. Cho cái chảo của mình nó nóng thì hãy gót bột vô. Có bơ thì cái bánh của mình nó thơm, còn nếu không có thì các bạn thay bằng dầu ăn cũng được, cũng quét làm nóng chảo vậy đó. Dàn đều nó ra cho cái mặt ở bên trên nó hơi phẳng thì cái bánh mình nướng lên nó mới đẹp. Cứ dàn cho nó đều. Để lửa thiệt là nhỏ luôn ha, đậy nắp cho nó có hơi để nó chín kỹ. Trong thời gian nướng thì mình nướng bếp ga, cho nên là các bạn xay cái chảo. Mình nướng cái bánh này khoảng nửa tiếng đồng hồ với lửa thiệt là nhỏ nha, cho bánh nó chín mà nó không khét. Bây giờ các bạn sẽ kiểm tra nha. Mình thấy cái mặt ở bên dưới nó cũng vàng vàng cái cạnh này đó. Sẽ xem coi nó vàng đều chưa thì mình trở về mình nướng thêm một mặt ở bên trên nữa. Wow, ngon quá các bạn ha. Bánh vàng đều luôn nè. Nó thơm dữ lắm luôn. Úp nó qua rồi cái mình nướng thêm một mặt nữa. Có bột bánh mì nên là nó có cái độ xốp. Đậy nắp mình nướng tiếp nha.
Tùy theo cái lửa mà các bạn để á, nên là cái thời gian nướng nó cũng khác nhau. Cái bánh này nó dày nên mình nướng từ 30 phút cho đến 40 phút thì nó mới chín. Thơm quá chừng luôn. Xem coi cái mặt ở bên dưới nó vàng chưa. Thì á, mình nhớ xem chừng không thay nó khác á. Mình thấy nó chưa được vàng lắm ha. Đậy nắp lại nướng thêm chút nữa. Bây giờ mình sẽ kiểm tra xem cái mặt ở bên dưới nó vàng chưa nha. Nướng bếp ga thì các bạn chịu khó mình xem chừng. Nếu mà nó vàng đều á, nó chín là được rồi. Nó càng chín vàng thì nó mới thơm á. Đó, ổ bánh của mình đã sẵn sàng rồi nè. Sẽ úp ra ha. Bánh nướng kiểu mới kết hợp với đậu xanh và nước cốt dừa thì mình thấy bánh của mình nó đã béo bùi và ngon rồi. Cho thêm cái bánh mì, nó có thêm cái độ xốp xốp hòa cùng với cái độ men ở trong bánh mì á. Nên là ra cái bánh của mình để sang ngày ăn nó vẫn mềm luôn. Nó không có bị khô cứng gì hết. Đặc biệt đó là mình thấy nó thơm cái mùi bơ nè. Giống như là cái mùi của bánh khoai mì nướng gì đó. Cắt ra ha. Nhưng mà ở bên trong nó dẻo nè. Đó, cái ổ bánh của mình đã sẵn sàng rồi đây. Nhìn màu sắc cũng hấp dẫn nữa. Nướng vàng vàng vậy nè, nên là cái màu cũng ngon. Dẻo dẻo, dai dai và mềm mềm. Cắt những cái lát nhỏ nhỏ ăn cho nó dễ nè. Khi ăn thì lấy ra ăn nó không có ngán. Thơm, mùi bơ kết hợp với độ béo của nước cốt dừa. Ở bên trong thì dẻo dẻo và nó xốp xốp á. Nướng càng vàng thì nó càng thơm á. Cái bánh này mình cho độ ngọt cũng vừa nên là nướng nó không có khét. Bẻ ra ở bên trong nè. Mình thấy nó dẻo dẻo ha. Nãy giờ mình nướng xong thì nó vẫn còn ấm ấm nóng nóng nè. Nếu để nguội thì cái độ dai nó sẽ nhiều hơn chút. Nướng xong các bạn ăn không hết, cứ để yên, qua ngày hôm sau mình ăn vẫn ngon luôn. Nhưng mà nhớ là đừng có động tay vào nha, tại vì trong bánh có nước cốt dừa. Nếu các bạn động tay vào để qua ngày hôm sau nó sẽ bị hôi á. Còn làm bằng sữa tươi thì nó dễ hơn, nó không có bị hôi. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh đậu xanh nướng kiểu mới này nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình và mua thêm các sản phẩm mình để phần mô tả đó, ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.